Chào các bạn, hôm nay chúng ta lại tiếp tục nào xem đăng nhập Khan Academy thế nào. Khan Academy Education Company trên ông thầy Google free online. Bắt đầu login sử dụng Google. Trong giây lát chúng ta chờ trong giây lát. Rồi chúng ta thử bước 1, chọn xem học lớp mấy nào. Chọn lớp mẫu giáo năm thứ 0. Wow, các bạn có thể chọn năm thứ nhất, năm thứ hai, năm thứ ba, năm thứ tư, năm thứ năm cho đến năm thứ nhất đại học, năm thứ hai đại học, năm thứ ba đại học, năm thứ tư đại học. Các cái môn học trên đại học và cách học cho người lớn. Tiếp tục. Đây chúng ta có toán, yearly math, kindergarten, computer programming. Ok, chúng ta sẽ tìm kiếm sau. Grammar. Chú mèo nhà tôi đang lòng ngoằng với cái mài chân. Có cả computer programming, Pixar in a box đều dành cho rồi. Chúng ta tiếp tục xem sao. Đó, chúng ta bấm start. Thế là chúng ta có thể start with small number. Đây vì dành cho lớp tiền tiểu học. Rồi, các bạn đã đâu rồi? 1, 2, 5, 6, 7 squirrels. I've put 7 squirrels in the box. Let's keep going. This is lots of fun. Put 4 squirrels in the box. Well, that's even easier than putting 7. 1, 2, 3, 4. I just click on the squirrel and then drag it into the box. All right, hopefully we see more animals. Oh, here we go. Horses. Put 9 horses in the box. Rồi, đấy cũng là một cách học tí như người bản xứ vậy. Hy vọng các bạn học như thế thì chúng ta mới chuyển lên lớp lớn hơn được. Tương tự như vậy, chúng ta thử một lớp khác xem nào. Đấy là yearly math để các bạn có thể đếm từ 0 cho đến 120. Các bạn có cả quiz 1 để thử xem là chúng ta nghe được đến đâu. Thử xem nào. 7 câu hỏi từ 5 đến 7 phút. Let's go. Rồi các bạn. Singapore has 15 miles. Đây là các bạn phải biết đọc. You got one more. Cộng, biết cộng trừ. Ok. One more. 16 chẳng hạn. Check. Correct. Rồi các bạn cứ thế mà làm thôi. Rồi khỏi môn này chúng ta chuyển sang môn khác xem. Nào chúng ta quay trở lại courses cho lớp 5 xem sao. Lớp 5 level faster, no thanks. Để tôi vào học bình thường thôi. Decimal place value. Và do vậy là các bạn phải học như một đứa trẻ bản xứ. Bạn phải biết được từ này nghĩa là gì. Nếu không biết từ đấy nghĩa là gì, chúng ta vào xem giới thiệu như thế nào. Ok. What we're going to do in this video is refresh our understanding of place value, but we're going to dig a little bit deeper and think about place value in the context of decimals.
So just as a refresher, if I had the number 973, this should be review for you. We already know that this rightmost space right over here, this is the ones place. And if we move one space to the left of that, this is the tens place. Okay. Notice we went from ones to tens. Tens are 10 times as much as ones. And then we move one space to the left of that, we go to we multiply by tens again, we get to the hundreds space. And so this 9 doesn't just represent 9, it represents 900. Or we could write that as 900. Similarly, the 7 doesn't just represent 7, it represents 7 tens or 70. This 3 represents 3 1. Bạn sẽ thấy là tại sao toán lớp 5 của nước ngoài mà lại dạy buồn cười thế, lại 973 phải đi dạy hàng đơn vị, hàng chục, hàng trăm. Chúng ta hình như cũng học tương tự như vậy, nhưng có vẻ họ dạy So it actually does represent 3. But as I promised, we're now going to extend our understanding. And what we do is we put a decimal here, which you've probably seen before, at the right. And the reason why we even need a decimal is to really tell us where our ones place is. We say, okay, if we go right to the left of the decimal, that's going to be our one space. Because once we start introducing decimals, we can introduce as many spaces as we want to the right of the decimal. And so let's think about those a little bit. When we went from hundreds to tens, notice, we divided by 10. When we go from tens to ones, notice you divide by 10. So what do you think this place over here is going to be called? Well, what happens if you take 1 divided by 10? Well, then you get a tenth. So, as you might imagine, this is the tenths place. And then if you were to go one place to the right of that, what would this place be? 100. Well, it would be tenths divided by 10, or 1/10 of a tenth. So this would be a hundredths place. And then if you were to go one space to the right, and we could keep doing this forever, but if we were to go one space to the right of that, what would it be? Well, 100th. Ok, các bạn đã thấy được cách học y như một đứa trẻ bản xứ, đúng không? Chúng ta sẽ phải nghe, không cần phải nghe hết tất cả các từ, nhưng chúng ta phải hiểu được các từ trên. 100, tens, ones, đúng rồi. Ok, chọn bài khác xem sao. Rồi chúng ta sẽ có phần bài tập từ dưới này. Start quiz. Ok, let's go. Bạn sẽ đọc và chọn câu trả lời. Which point on the number line represent 0.087? So it should be point B or point C. So 08 here we have 0 là we count 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. It should be point C. Okay, let's check. Nice. Next. So which is place value of the 1 in 620.81? So 8 is 100. 1 is hundreds. So we have 200 here, 10, hundredth, and 10. Now here is hundredth. Decimal 100 here is the 6. Okay, let's check. Okay, correct. So các bạn có thể học tương tự như vậy, rất đơn giản. Rồi, hôm nay chúng ta lại dừng ở đấy và tiếp tục sau. Xin chào và hẹn gặp lại. Cùng ta chuyển sang phần lớp 5. Không phải chỉ với toán nữa mà chúng ta tìm xem là môn lớp 5, nhưng mà lớp 5 về lớp 5 này mới chỉ bản beta, nhưng không sao. Thử bài đầu tiên xem nào.
Okay, let's welcome. Next. Các bạn bắt đầu có các cái bài đọc để giải thích về nghĩa từ alternative, conjunct, có definition, sample sentence, vân vân. Các bạn có một dãy từ mới để học và các bạn có thể nghe video để biết xem họ phát âm như thế Hello, nào. readers. Let's talk about summarizing stories. This is a useful skill for life. I've found myself describing the plots of movies, TV shows, and books to my friends, my coworkers, my family, and it's also very useful in writing. Understanding the plot of a story is essential to writing about it. You can't write about a story if you can't express what happened in it. So, what I want to do today is talk about creating objective summaries of texts. Summaries that are free of opinion or non-biased. If you're summarizing a book, you want to get across the events of the story. Objectivity is hard and weird and has a very specific purpose. You use it to build the bone. Có nghĩa bài này là chúng ta đã phải biết cách tóm tắt khách quan các cái câu chuyện hoặc là các tác phẩm văn học. Và objective đây được định nghĩa là các cái ý kiến tự do, không bị định kiến, chẳng hạn như chúng ta cứ coi một cái gì đó là xấu và những cái gì đó đương nhiên là tốt thì đấy gọi là định kiến. Còn đây là bạn sẽ đọc và bạn tự nhận định xem là tác phẩm này hay chỗ nào, không hay chỗ nào. Do vậy là văn học Anh ở phần lớp 5 cũng đã tương đối tốt, chỉ tiếc là chúng ta không có bài văn mẫu nào để Of your analysis. Once you've got the structure in place, bring opinions back. Here are the facts, and now here's what I think about those facts. Let me be clear, opinions are good. Opinions are where analysis lives. The whole field of literary criticism would be awfully boring if nobody ever held opinions, but all that criticism rests on a basis of objectively summarized texts. So, skill climbed the ladder quickly and was as clouds kept high. What are the important parts of the story? Ở đây chỉ tiếc là chúng ta không được nhìn thấy mặt của ông thầy và không biết là biểu cảm của thầy khi nói như thế nào, cũng là một điều đáng tiếc. Đấy là cách chúng ta cũng cần nên học để biết được sự biểu cảm của các thầy cô giáo nước ngoài mà chắc chương trình Okay, không so có ấy. Wilkie comes on deck when Captain Martello asks them to. Oh, they're on a boat. And note here that I'm just sort of scribbling down notes. These aren't even sentences. Okay, there's a storm coming that Wilkie didn't predict. The captain tells Wilkie to help him strike the sail. The water is a scary color. A wave nearly washes Wilkie overboard, but the captain saves them. Oh, and the ship is called the Adelina. I think that's a neat name for a ship. All right, step 3, pare it down. So the fact that I think that Adelina is a neat name for a ship is opinion. Ok, đó là toàn bộ các phần mà chúng ta thấy ngày hôm nay, có nghĩa ở trình lớp 5 của họ cũng tương đối là tốt. Nếu chúng ta học được những cái này có nghĩa là trình tiếng Anh của chúng ta đã rất là khá rồi. Xin chào và hẹn gặp lại.